Trong tự nhiên, sinh tồn được nhìn như một cuộc đấu tranh của cơ bắp, tốc độ và nanh vuốt. Nhưng nếu không đủ mạnh để giành lấy thức ăn bằng sức lực thì sao? Một kẻ nhỏ bé vẫn có thể kiếm ăn bằng cách khiến kẻ khác bỏ lại thành quả của mình. Chèo bèo đuôi trẻ đã tìm ra cách đó, nó không chiến đấu, nó thao túng thông tin. Nếu nhìn dưới góc độ kinh tế học hành vi, loài chim này không đơn thuần là một kẻ ăn bám, nó là một kẻ tối ưu hóa chi phí kiếm ăn đến mức lạnh lùng. Hãy nhìn vào cách nó vận hành hệ thống. Chèo bẹo không tự mình lao vào đất đá tìm mồi, nó theo sát những con cầy meerkat hay chim chít đất. Đó là những kẻ phải làm phần việc nặng nhọc, cào bới, lật từng lớp lá, tìm kiếm côn trùng và cả những con mồi khó xử lý như bò cạp. Còn chèo bẹo, nó đứng trên cao, quan sát và chờ đợi. Nó tính toán thời điểm cực kỳ chuẩn xác, không phải lúc nạn nhân chưa có gì trong tay. Vì cướp sớm thì mất công, cũng chẳng phải lúc mồi đã nằm trong bụng, vì lúc đó là quá muộn. Khoảnh khắc vàng khi nạn nhân vừa tóm được miếng mồi ngon, chưa kịp nuốt, đó chính là lúc cái bẫy thông tin sập xuống. Chèo bẹo không lao mình xuống giằng co, nó không đánh nhau, vì bạo lực tốn năng lượng và đi kèm rủi ro. Thay vào đó, nó phát ra một tiếng báo động dạ, nguy hiểm, kẻ săn mồi đang tới, và ngay lập tức con cầy meerkat cắm cổ bỏ chạy. Nó bỏ lại hoàn toàn thành quả lao động. Chỉ vài giây sau, chèo bèo xà xuống nhặt lấy món quà được dọn sẵn, một tiếng kêu đổi lấy một bữa ăn trọn gói. Nghe có vẻ bất công, nhưng nếu ta gọi con cầy meerkat là ngu ngốc thì ta đã lăng mạ hàng triệu năm tiến hóa. Bởi vì bản chất của trò chơi này là một sự đánh đổi bất cân xứng. Nếu cầy meerkat ở lại kiểm tra và tiếng báo động đó là thật, cái giá phải trả là mạng sống. Còn nếu bỏ chạy và đó chỉ là báo động giả, nó chỉ mất một bữa ăn. Tiến hóa không cần con cầy meerkat phải phân biệt đúng mọi lần. Và chèo bẹo đã không phá vỡ hệ thống phòng thủ đó. Nó khai thác chính cái giá phải trả của sự sống còn. Trò chơi này hiệu quả một cách đáng sợ. Trong 258 lần được ghi nhận có 82% mục tiêu cắm cổ bỏ chạy tìm chỗ trú và 54% số lần chúng bỏ lại luôn miếng ăn. Tính trên tổng thể tại sa mạc Kalahari, lượng lương thực cướp được từ mánh khóe này chiếm khoảng 22% sinh phối thức ăn của chèo bẹo, một nguồn bổ sung cực kỳ đáng kể cho một chiến lược chẳng tốn một giọt mồ hôi. Nhưng chèo bẹo đuôi trẻ không phải lúc nào cũng báo động giả. Khi thực sự có kẻ săn mồi xuất hiện, nó vẫn phát tín hiệu cảnh báo. Nó cũng thường đi theo những loài đang kiếm ăn. Khi những con vật này đào bới đất, lật lá làm con mồi chạy ra ngoài, chèo bẹo chỉ việc tranh thủ bắt những con mồi bị xua ra. Nhưng khi không có mối nguy hiểm thật và cơ hội xuất hiện, chèo bẹo lại dùng chính tiếng báo động giả để khiến chúng bỏ lại thức ăn. Nó vừa có thể cảnh báo nguy hiểm là thật, vừa biết tạo ra mối nguy hiểm giả khi điều đó có lợi cho mình. Quả thực, đây là một trong những loài chim láu cá bậc nhất, không chỉ biết sử dụng âm thanh mà còn biết sử dụng tín hiệu để thao túng hành vi của loài khác. Nhưng trò chơi này cũng có giới hạn của nó. Sự lừa dối không thể lặp lại mãi mãi mà không gặp ma sát. Nạn nhân bắt đầu học. Khi một tiếng kêu vang lên quá nhiều lần mà chẳng có con thú săn mồi nào xuất hiện, sự hoảng loạn bắt đầu chai lì, con mồi chần chừ, rồi nó phớt lờ. Trò lừa bắt đầu mất dần tác dụng. Đến lúc này, chèo bẹo làm gì? Nó đổi cách chơi. Nó không chỉ dựa vào một kiểu tiếng kêu, nó sở hữu một kho tàng âm thanh phong phú, thậm chí bắt chước tiếng báo động của các loài xung quanh. Khi kênh thông tin cũ bị đóng, nó lập tức mở ra những cánh cửa khai thác mới. Đó chính là lúc ta nhìn thấy bức tranh toàn cảnh của tiến hóa, hiệu ứng nữ hoàng đỏ. Kẻ lừa phải chạy để bắt kịp nạn nhân đang học cách không bị lừa, còn nạn nhân cũng phải tiếp tục chạy để bắt kịp kẻ lừa đang đổi cách chơi. Ngẫm nghĩ lại, logic này không chỉ nằm lại trên những bãi cát ở châu Phi, cứ ở đâu có một hệ thống được xây dựng dựa vào niềm tin và sự cảnh báo, nơi một tín hiệu mang giá trị sống còn, thì ở đó thế nào cũng xuất hiện áp lực trục lợi từ những tín hiệu giả mạo. Chèo bẹo chỉ đang thu nhỏ bài toán hành vi đó vào quy mô một bữa ăn. Rốt cuộc chèo bẹo đuôi trẻ không phải là loài chim mạnh mẽ nhất, nhưng nó nắm giữ một thứ sắc bén hơn cả móng vuốt, khả năng biến hệ thống phòng thủ của kẻ khác thành đòn bẩy của chính mình.
Và trong thế giới này, chiến thắng chưa chắc là kẻ dùng lực mạnh nhất, đó là kẻ biết lợi dụng điểm yếu của kẻ khác.